Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách áp dụng phối màu trong thêu đâm xô với chỉ thêu đơn sắc dùng để thêu hoa. Trước hết, chúng ta sẽ cùng thực tập mũi đâm xô với các gam màu khác nhau của cùng một tông màu chỉ. Lần này mình chọn màu hồng để các bạn dễ hình dung khi áp dụng thêu hoa tầm xuân ở phần sau của video. Để dễ thực hành mũi thêu, các bạn vẽ lên vải hình cánh hoa tương tự như mình thực hiện. Để tạo hiệu ứng phối màu với mũi thêu đâm xô hiệu quả nhất, cách tốt nhất là nên chia diện tích cần thêu lấp đầy thành từng vùng ứng với từng gam màu cụ thể. Mình muốn tạo hiệu ứng cánh hoa màu hồng đậm dần với 5 cấp độ từ trên xuống, nên mình sẽ tưởng tượng là chia hình cánh hoa thành 4 đến 5 phần theo chiều ngang, sau đó lần lượt thực hiện các hàng thêu đâm xô với các gam màu từ nhạt đến đậm. Với các hình có tính đối xứng như hình cánh hoa, các bạn nên chia hình cần thêu thành 2 nửa theo chiều dọc, thực hiện thêu từng nửa của từng hàng thêu đâm xô. Ở đây, mình thêu nửa bên phải trước, rồi chuyển sang nửa bên trái. Các bạn thực hiện hàng thêu đâm xô đầu tiên với mã màu 3689 của DMC. Các bạn lưu ý thực hiện các mũi thêu dài ngắn xen kẽ nhau, các mũi thêu gần kề nhau nhưng không xếp chồng lên nhau. Chú ý đâm kim chính xác trên đường vẽ mẫu thêu để hình dáng cánh hoa sau khi hoàn thành được sắc nét các bạn nhé. Tiếp tục thực hiện hàng thêu đâm xô thứ hai với mã màu 3688 của DMC. Các bạn có thể tham khảo các bước thực hiện mũi đâm xô chi tiết hơn trong video mũi đâm xô với chỉ đơn sắc. Một điểm đáng lưu ý khi thêu đâm xô trên cánh hoa là hướng của các mũi thêu có khuynh hướng hơi xiên và đi vào phần bên trong cánh hoa. Nếu hướng của các mũi thêu quá thẳng sẽ không thể tạo được hiệu ứng hình dáng cánh hoa cong và mềm mại. Trong trường hợp chưa quen định hướng mũi thêu hoặc đối với các mẫu thêu cần phối màu phức tạp hơn, các bạn nên vẽ hướng của mũi thêu cụ thể trên hình vẽ mẫu thêu. Các bạn cũng có thể tham khảo thêm về cách đâm kim tạo hiệu ứng xoay cho mũi thêu khi thêu hoa trong video mũi bó bạc và ứng dụng thêu hoa. Các bạn thực hiện hàng thêu đâm xô thứ 3 với mã màu 3687 của DMC. Lưu ý thực hiện các mũi thêu luôn hướng vào bên trong. Các mũi thêu tỏa ra như hình nan quạt. Thường thì số lượng mũi thêu của các hàng thêu bên trong luôn ít hơn số mũi thêu của các hàng thêu bên ngoài. Tiếp theo, các bạn thực hiện hàng thêu thứ tư với mã màu 3685 của DMC. Cứ như vậy, các bạn lần lượt thực hiện cho đến khi lấp đầy toàn bộ hình cánh hoa với 5 hàng thêu đâm xô từ nhạt đến đậm dần. Lưu ý cách điều hướng mũi thêu sao cho thật đều đặn và đồng bộ. Hướng của các mũi thêu gần nhau trong cùng một hàng thêu, cũng như hướng của các mũi thêu ở các hàng thêu liền kề không nên quá khác biệt. Làm như vậy để bề mặt đâm xô được mịn mượt và hiệu ứng phối màu được tự nhiên nhất có thể. Cuối cùng, các bạn thực hiện hàng thêu đâm xô thứ 5 với mã màu 3803 của DMC. Các bạn điều hướng mũi thêu ở hàng thứ tư và hàng thứ 5 thật khéo léo để khi hoàn thành, bề mặt đâm xô được liền phẳng, không gồ ghề và không có sự khác biệt quá lớn về hướng của mũi thêu ở phần giữa hai nửa của cánh hoa. Như vậy, mình vừa hoàn thành thêu đâm xô phối màu từ nhạt đến đậm trên hình cánh hoa. Tiếp sau đây, mình sẽ áp dụng nguyên tắc chia hình mẫu thêu theo từng vùng tương ứng với từng gam màu nhất định để phối màu với mũi thêu đâm xô. Các bạn dùng bút vẽ lên hình cánh hoa, chia cánh hoa thành những vùng sẽ được thêu với các gam màu khác nhau như mình thực hiện. Các bạn thực hiện các hàng thêu đâm xô với gam màu từ nhạt đến đậm, tương tự như cách vừa thực tập thêu trên hình cánh hoa riêng lẻ. Các bạn lưu ý nên thực hiện thêu đâm xô trên từng nửa của từng hàng thêu, bắt đầu từ giữa đi ra hai bên. Các bạn có thể chọn thực hiện nửa bên phải hay trái trước tùy thích.
Mình sử dụng các mã màu 3689, 3688, 3687, 3685 và 3803 của DMC. Cứ như vậy, các bạn lần lượt thực hiện các hàng đâm xô cho đến khi lấp đầy toàn bộ hình cánh hoa. Các bạn lưu ý cách điều hướng mũi thêu cho phù hợp với từng hàng thêu và từng dáng cánh hoa khác nhau của bông hoa. Nếu chưa quen, các bạn có thể dùng bút vẽ hướng của mũi thêu để dễ thực hiện hơn. Vẫn giữ đúng nguyên tắc, các mũi thêu luôn hướng vào bên trong, các mũi thêu tỏa ra như hình nan quạt và số lượng mũi thêu của các hàng thêu bên trong luôn ít hơn số mũi thêu của các hàng thêu bên ngoài. Như vậy là mình vừa hoàn thành cánh hoa đầu tiên với phương pháp phối màu khi thêu đâm xô với chỉ thêu đơn sắc rồi đó các bạn. Yêu cầu của thành phẩm là cánh hoa có độ mướt và loang màu mịn mượt hài hòa, bề mặt thêu đâm xô không bị xếp lớp, hiệu ứng 3D sống động và bắt mắt. Các bạn hãy cùng mình lần lượt thực hiện các cánh hoa tiếp theo nhé. Các bạn lưu ý bề mặt đâm xô khi hoàn thành phải đạt độ bóng mịn, không xếp lớp gồ ghề, hiệu ứng phối màu loang tự nhiên và hài hòa. Bề mặt vải sau khi tháo khung thêu phải thẳng và không bị nhăn. Các bạn chỉ cần nắm vững các nguyên tắc cơ bản của mũi đâm xô, kết hợp với chọn các gam màu chỉ có độ loang tự nhiên phù hợp, thì sẽ thêu hoa với mũi đâm xô phối màu thành công. Các bạn nhớ không kéo chỉ quá chặt tay sẽ làm cho bề mặt đâm xô sau khi tháo khung thêu bị nhăn nhúm, không được đẹp mắt. Trong cùng một bông hoa, luôn sẽ có một vài cánh hoa bị che khuất bởi các cánh hoa khác. Do đó các bạn cố gắng xử lý từng cánh hoa theo góc độ riêng của mỗi cánh để bông hoa được sống động và tự nhiên hơn sau khi hoàn thành. Như vậy là mình vừa thêu xong một bông hoa tầm xuân bằng mũi đâm xô phối màu 3D với chỉ đơn sắc. Bây giờ mình sẽ kết hợp thêu nhụy hoa với mũi sa hạt và mũi sa hạt có đuôi. Mình dùng chỉ loang màu mã 94 của DMC kết hợp gam đậm và nhạt để thêu phần nhụy hoa. Mình thực hiện phần nhụy trung tâm với mũi sa hạt nhưng không kéo chỉ chặt tay để tạo hiệu ứng tự nhiên cho nhụy hoa.
Sau đó mình thực hiện mũi sa hạt có đuôi xung quanh với cùng màu chỉ. Các bạn thực hiện các mũi sa hạt có đuôi có độ dài khác nhau để nhụy hoa trông được tự nhiên hơn. Các bạn thêu lá với mũi bó bạc nhưng cố ý đâm kim so le trên đường vẽ lá để tạo hiệu ứng gai quanh lá cho lá hoa được thêm phần sống động. Các bạn có thể tham khảo thêm cách thêu mũi bó bạc trong video mũi bó bạc và ứng dụng thêu lá của mình nhé. Mình có dẫn link đến video này ở bên trên góc phải của màn hình. Cuối cùng các bạn thêu mũi lướt vặn cho phần gân lá và hoàn thành mẫu thêu. Như vậy mình vừa thực hiện thêu đâm xô phối màu bằng chỉ đơn sắc để thêu một bông hoa tầm xuân. Bí quyết là chia hình mẫu thêu cần thực hiện phối màu thành những vùng cần được lấp đầy bằng các gam màu cụ thể. Với hình cánh hoa, các bạn cần khéo léo điều hướng các mũi thêu sao cho các mũi thêu tỏa ra như hình nan quạt để tối đa hiệu ứng loang màu cho hoa thành phẩm được sống động hơn. Hãy cùng thực hiện mũi đâm xô phối màu với chỉ thêu đơn sắc để thêu hoa với mình nhé. Mến chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp các bạn trong video lần tới.